Là được con mà ba hết lòng yêu quý, bằng làm ăn xa nhà nên ít có dịp về thăm. Nay ba rất yêu tuổi già, con chợt nhận ra mình chưa làm tròn hiếu đạo. Ba ơi, khi nhà mình nghèo bữa no bữa đói, bao nhiêu cơm ngon cá ngọt ba nhường cho đàn con đang nheo nhúc ở trong nhà. Tối lên năm lên ba còn có biết đâu là con chỉ lo ăn cho nó cái bụng, đâu biết ba giới ma chết lặng nhìn đàn con. Đêm về con thấy ba cào đáy son, ba coi lót dạ bằng phần con còn sót lại. Suốt canh trường ba có chợp mắt đâu, cơm máu gạo tiền đã bào mòn thân xác. Nghe con lời ba dạy con còn ghi sâu trong tâm trí, đèn thắp xiên nắng cho ba được vui lòng. Chỉ học thành danh mới khó cần cơ hàng, nhà mình nghèo ba đâu có nhiều ruộng đất. Lớn lên rồi biết lấy gì cho, giờ con đã thành công có cuộc sống ấm no, thì trời ơi ba của tôi mắt mờ tai yêu, bác con ban nửa giời còn bỏ ngỏ, chén nước chung trà còn đời đó ba ơi. Bao năm nay ba như chiếc lá cuối mùa, một làn gió nhẹ làm lá kia rơi rụng. Con biết ba không cần tiền hay món ngon vật lạ, mà ba chỉ cần chúng con về bên ba trong những phút giây này. Chúng con nay đã lớn khôn rồi, thằng Út hôm nay nó cũng đã lớn, nó có vợ rồi và được vài đứa con.
đủ ăn. Cháu con xin vậy mỗi người đều hạnh phúc. Nhìn ba mà con tuôn trào nước mắt, một đời gian truân giờ có hơn được gì. Thương ba tôi vất vả một đời con. Nguyện vẹn tâm